Bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm cái bài tập này, đó là chúng ta sẽ nhuộm màu cho cái bình hoa này. Trước hết là mình sẽ nhấn Ctrl L để cho mình xử lý cái sáng tối ở trong cái bài này một chút nha. Nhấn Ctrl L nha, bạn chọn cái level này, bạn chỉnh cái level của nó nè để cho nó cái chúng ta khử luôn cái nền màu xám xám ở bên dưới đi. Ok, sau đó mình sẽ nhấn mình sẽ chọn tạo vùng chọn là cái bông này nha. Mình tạo vùng chọn là Quick Selection Tool. Sau đó bạn sẽ chọn vô cái bông này. Rồi bây giờ mình sẽ nhấn Ctrl J. Mình nhân bản nó lên. Đây là cái hoa nè. Đây là cái hoa, mình ghi chữ hoa nha. Rồi tiếp theo mình lại đứng xuống cái layer background ở dưới đây. Mình chọn vô cái này, đó là cái nụ. Đây mình ghi, mình sẽ nhấn Ctrl J. Sau đó mình ghi ở đây là cái nụ. Rồi tiếp theo bây giờ mình sẽ chọn cái bình ở bên dưới nha, mình sẽ chọn cái bình ở bên dưới này. Mình sẽ chọn bằng cách là bạn có thể dùng Path Tool nếu bạn nào đã biết sử dụng, còn ở đây bạn chưa biết sử dụng thì bạn cũng có thể sử dụng một vài cái công cụ tạo vùng chọn ở đây. Giả sử như mình chọn cái thanh 500 này đi ha, mình chọn cái này nha các bạn. Rồi, các bạn chọn đại khái cho nó ra cái hình. Các bạn có thể chọn dùng công cụ khác cũng được nha các bạn. Ở đây mình chọn dùng công cụ này đi ha. Rồi tiếp theo là mình sẽ khoanh vùng cái đối tượng này lại. Đó, mình nhấn OK. Rồi bây giờ mình chọn thêm vô khu vực ở bên dưới nữa ha. Chọn Lasso Tool này, bạn chọn cộng dùm nha. Rồi bạn sẽ khoanh vùng cái khu vực ở bên dưới này lại. Đấy, bạn chọn thêm vô đây. Bạn cũng có thể vẽ cái này luôn cũng được nữa. Rồi mình ví dụ như vậy ha. Rồi bạn nhấn Ctrl J, bạn nhấn Ctrl J để bạn có được cái lọ hoa ở bên dưới. Bây giờ mình sẽ tô màu cho cái phần cái lá này trước này. Mình sẽ làm ở trên cái nền này luôn, bạn nhấn Ctrl J để bạn sao lưu nó sang một cái khác, bởi vì cái đây là cái nền đen thôi nha, mình khỏi tách cái lá ra khỏi cái nền nha. Mình đứng ở đây luôn, xong rồi bạn nhấn Ctrl U. Và nhấn Ctrl U để hiển thị ra cái bảng Hue Saturation mà hôm trước mình có nói đến á. Bạn bấm vô nút Color Right nè, nút Color Right. Sau rồi bạn sẽ chọn cho nó ra cái tông màu xanh lá nè, cho nó ra cái tông màu xanh lá, được chưa? Bạn có thể tăng cái độ đậm nó lên ở đây. Đó. Nếu như bạn cảm thấy như vậy là mình ok rồi thì bạn giảm bớt nó xuống nè. Bạn cảm thấy cái màu sắc này là ok rồi thì bạn cũng có thể tăng độ, xin lỗi nha, bạn đừng có tăng cái này lên bởi vì nó sẽ ảnh hưởng đến cái nền ở bên dưới. Rồi mình sẽ nhấn ok, như vậy là bạn đã tô được cái lá màu xanh nè. Tiếp theo á, thì mình sẽ tô cái bình, cái lọ hoa bên dưới. Bạn đứng ở trên cái lọ nè, bạn đứng ở cái layer là cái lọ nha. Rồi mình đặt tên là cái lọ. Rồi mình nhấn Ctrl U, mình nhấn Ctrl U, sau đó bạn lại click vô Color Right, bạn chọn về cái tông màu xanh dương ở đây này. Xong rồi bạn cho cái này đậm lên. Đó, chúng ta đã tô được cái lọ hoa. Rồi, tiếp theo bạn bạn đứng lên cái layer hoa, bạn lại nhấn Ctrl U, sau đó bạn chọn cho nó một cái màu hồng. Màu hồng bạn click vô Color Right dùm nha. Rồi bạn chọn lên cái màu hồng ở đây nè. Cái màu hồng nha, xong rồi bạn có thể tăng cái này lên đó cho nó ra một cái màu hồng phấn như thế này nè. Xong rồi mình nhấn ok. Rồi tiếp theo bạn lại chọn vô cái nụ, rồi bạn nhấn Ctrl U, rồi bạn lại chọn sang, nó hơi ngả ngả sang màu tím tím một chút. Rồi đây mình tăng lên nha, bạn nhấn vô Color Right giùm mình nha, nhấn vô Color Right nó mới áp dụng được nha bạn. Rồi sau đó mình sẽ tăng cái độ đậm này lên nè, mình cho nó ngả về đây một chút đi. Rồi ok, mình cảm thấy như vậy là ok rồi, mình nhấn ok. Rồi, chúng ta thấy ở cái viền bên đây nó có một cái viền màu xanh xanh là do cái hình nó scale không có ra ngoài được á. Cho nên bạn làm xong rồi bạn có thể đứng lên cái layer trên cùng, chúng ta gộp tất cả những layer này thành một layer. Bạn nhấn Ctrl Shift Alt Delete E. Bạn gộp nó lên rồi bạn nhấn Ctrl T. Bạn có thể scale cho nó to ra một chút để cho nó lấn cái phần bên ngoài đi, cho nó mất cái đường chỉ đi. Rồi chúng ta lưu lại thành file file ảnh của chúng ta thôi. Bài tập này như thế là xong nha các bạn.